trái cây nhờ. Hai, ngồi đây, ngồi đây. Con ăn gì đây? Mình xin chào cả nhà nha. Có ăn gì con? Ăn cái nào? Đây hả? Đây đây, chỉ đi. Ăn nào? Chỉ đi, con chỉ đi ăn cái nào? Ăn nào, chỉ. Ăn nào đi, không thôi mẹ khỏi lấy nha. Nha. Ăn nào đi, thích ăn nào? Chỉ đi. Ăn nào đâu? Ổi hả? Ăn ổi nha. Cái này mình cho cái seri này ăn. Cắt ổi để ăn. Hỏi vườn nha mọi người. Bốt trả lời từ từ nào, bốt ngồi yên đó chờ mì gọt đã. Ổi đây, ổi không hột hả? Ừ. Chờ mẹ nha. Ơi, chờ mẹ gọt đã nha. Ơi. Ơi, biết rồi, để đó, từ từ. Đây đi. Từ từ nha. Cái gì cũng phải từ từ nha. Không có hột thiệt kìa. Ai nói bà? Đó, hột nó hư á. Từ từ con, bớt, lên đây ngồi, lên đây, lên đây, lên đây. Nè, lên đây, lên đây ngồi. Lên đây, lên đây. Lên đây nè. Chưa mà. Mình đừng có mắc lịch sự nha. Hột ở trong nó hư kìa, thấy chưa? Ừ. Giống nó vậy. Mình mời cả nhà ăn ổi nha. Nè con. Mình mời cả nhà. Ngon ba. Ngọt. Ngon à. Ngon quá. Ngon bớt. Ngon nha. Ổi này ngon hơn đợt trước mình mua nhờ. Ổi không hạt nên chắc nó ngọt hơn. Ngon con. Ăn nữa không? Thơm ngon tới giờ cuối cùng nè, mình chào tiếp. Cảm ơn mẹ hả? Con gì kêu? Cái bụng. Mình xin kết thúc video đây luôn nha cả nhà ơi. Mình cảm ơn cả nhà, mình đã xem hết video nha. Hẹn gặp lại cả nhà. Bye bye. Bó ra con bye bye cả nhà đi con. Nó bye bye đi. Ăn bỏ cái chỗ hư đi kìa.